Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thì mình sẽ quay lại với một video để chia sẻ tới bạn một cách sửa chữa một cái bóng đèn LED. Nó bị một cái tình trạng rất là phổ biến hiện nay. Đó chính là cái tình trạng nhấp nháy như các bạn có thể quan sát thấy ở trên màn hình điện thoại. Thì cái tình trạng này nó cứ bị nhấp nháy hoặc là nó sẽ bị một cái tình trạng như thế này nữa. Trong quá trình các bạn sử dụng thì các bạn sẽ cắm cái bóng đèn LED này tầm khoảng từ 5 phút thì nó mới bắt đầu nháy. Thì cái tình trạng này thường xuyên là xảy ra. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ tới bạn một cái cách sửa của cái loại bóng đèn LED này bị cái bệnh rất là đa dạng như thế này. Trước tiên thì mình sẽ tháo cái nắp để tản ánh sáng ra ngoài và cho các bạn quan sát thấy cấu tạo bên trong. Cấu tạo bên trong của nó sẽ bao gồm những hạt LED và một mạch điều khiển. Để tháo cái vỉ của những cái hạt LED này ra thì chúng ta sẽ sử dụng một cái cây nhíp hoặc là một cái đoạn sắt mỏng. Sau đó là sẽ can thiệp vào hai cái vị trí tiếp điểm này để lấy nguồn điện. Và chúng ta sẽ mở hai cái phe này ra. Sau đó là sẽ cậy và nhấc cái vỉ LED này ra ngoài. Thì mình nhìn sơ bộ trên cái mạch đèn LED này thì các hạt LED ở đây đều bình thường, không có dấu hiệu là bị cháy. Rồi bây giờ mình tiến hành mình cậy ra nha các bạn. Sau khoảng một thời gian mình đã cậy được cái vỉ của cái hạt LED này ra ngoài rồi. Bây giờ mình sẽ tiếp tục mình lấy cái vỉ nguồn ở bên trong. Đây là cái vỉ nguồn để cung cấp nuôi cho cái hạt LED kia. Thì cái vỉ nguồn này nó cấu tạo rất là đơn giản các bạn ạ. Cái vỉ này thì được thiết kế trên một cái mạch PCB một nớp. Ở đây nó sẽ có một cái con điện trở cầu trì để hạn chế nguồn điện cũng như là có tác dụng bảo vệ trong quá trình quá tải thì cái cầu trì này nó sẽ bảo vệ. Thì cái mạch đèn LED này nó bị cái tình trạng là nhấp nháy. Thì các bạn quan sát thấy ở đây sẽ có một con tụ. Con tụ này nó sẽ nối với nguồn điện đầu ra. Nó sẽ có cái tác dụng là nó lọc điện nguồn đầu ra cho hạt LED. Đấy. Ở đây sẽ cấu tạo hai con tụ, một con to, một con nhỏ. Con to thì lọc nguồn điện đầu vào, con nhỏ lọc nguồn điện đầu ra. Thì ở đây mình sẽ tháo cái con tụ nhỏ này là con tụ lọc nguồn đầu ra của hạt LED. Con tụ này sẽ có thông số là 2,2 microfarad 400V. Thì nó lọc nguồn điện đầu ra ở đây. Thì bị cái bệnh nhấp nháy thì mình sẽ tiến hành mình thay thế con tụ này bằng một con tụ khác có thông số cao hơn hoặc là bằng. Ở đây thì mình sẽ lựa chọn một con tụ có thông số là 6,8 microfarad 400V. Các bạn có thể lựa chọn những cái con tụ khác có thông số là 400V. Cái số microfarad này thì các bạn có thể chọn vừa phải, từ trong giải tầm 2,2 hoặc là tầm 4,7 đều được nha các bạn. Rồi mình sẽ thay thế cái con tụ này vào cái vị trí của cái con tụ đã bị khô. Thì cái căn bệnh này ý, thì nguyên nhân là do con tụ điện nó bị khô các bạn. Thì quá trình lọc điện đầu ra nó không ổn định nên nó sẽ gây ra cái tình trạng là bóng đèn LED của chúng ta nhấp nháy. Rồi sau khi mình đã hàn xong thì bây giờ mình sẽ lắp vào trở lại vị trí ban đầu. Sau đó là mình sẽ lắp cái vỉ hạt LED ở đây vào cái vị trí của nó. Các bạn chú ý là trên cái vỉ mạch này và cái vỉ hạt LED này sẽ có ký hiệu cực cộng và trừ. Thì các bạn sẽ lắp đúng ký hiệu là chiếc mạch của chúng ta có thể hoạt động được bình thường. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình cung cấp nguồn điện cho nó bằng cách mình sẽ vặn vào cái đuôi đèn này và bật công tắc nguồn cho các bạn thấy. Sau khi mình bật công tắc nguồn xong thì các bạn có thể quan sát thấy ở đây chiếc đèn LED của chúng ta đã hoạt động trở lại bình thường và không còn cái tình trạng nhấp nháy như ban đầu nữa. Với một cái căn bệnh mà bị nhấp nháy như thế này thì mình thấy rất là phổ biến trong cuộc sống.
Thông thường những bóng đèn LED này chúng ta mua về và sử dụng có thể là trong vòng 1 tháng hoặc là trong vòng 1-2 tuần gì đó, cũng có thể là bị xuất hiện cái tình trạng của cái căn bệnh này. Căn bệnh này là thường là do nhà sản xuất người ta sản xuất những cái linh kiện kém chất lượng, nên thì quá trình sử dụng thì nó sẽ bị ngay lập tức sau một thời gian sử dụng có thể từ 1 tháng hoặc là tầm khoảng 3 tháng trở lên nó cũng sẽ bị trở lại. Đó là do cái linh kiện người ta sản xuất nó kém chất lượng nên nó bị tình trạng như vậy. Thì mình đã thay thế một con tụ có chất lượng tốt hơn thì nó sẽ đọc nguồn tốt hơn, thì nó sẽ hết được cái căn bệnh này. Rồi, mình hy vọng video này sẽ hữu ích cho bạn trong cuộc sống. Các bạn thấy video của mình ngày hôm nay thấy hữu ích thì các bạn hãy chia sẻ tới bạn bè và mọi người cùng biết và khắc phục cái tình trạng này nhé. Ở bên dưới góc màn hình có biểu tượng chuông thông báo thì các bạn sẽ nhấn vào biểu tượng chuông đó. Khi nào mình có video gì mới sẽ cập nhật cho tất cả các bạn. Các bạn nhớ nhấn vào nút đăng ký kênh cũng như là subscribe đăng ký kênh để ủng hộ mình với nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.